nhớ như ngày xưa ô tuổi thơ tuyệt vời, ta không còn lo không cái gì điều chi, đam mê chiến tranh mơ thành siêu anh hùng, ta sẽ đập tan những thế lực tà ma. Chẳng phải nhắn ta là siêu anh hùng, giải cứu thế giới mang bình yên đi khắp nơi, dẫu gian khó nhưng vẫn không mà.